Lý Linh Ngọc, mỹ nhân đảm nhận vai Thỏ Ngọc của Tây Du Ký, nhận được nhiều lời khen nhờ cuộc sống tích cực, hạnh phúc sau sóng gió hôn nhân. Lý Linh Ngọc sinh năm 1963 tại Thượng Hải trong một gia đình không có ai theo đuổi nghệ thuật, góp mặt trong bộ phim Tây Du Ký 1986 vai công chúa Thiên Trúc và Ngọc Thố Tinh và thể hiện luôn ca khúc Thiếu Nữ Thiên Trúc, một trong các bài hát nổi tiếng của phim mà gắn liền với tên tuổi bà cho đến bây giờ. Trải qua nhiều biến cố tình cảm, Lý Linh Ngọc hiện tại hài lòng với cuộc sống độc thân ở tuổi U60. Bà không dựa dẫm vào đàn ông mà tự mình gây dựng cuộc sống độc lập, giàu có. Không chỉ sống sung túc, thoải mái, Lý Linh Ngọc còn được yêu mến nhờ vẻ ngoài xinh đẹp, trẻ trung so với tuổi thật. Ở tuổi U60, bà vẫn giữ được vóc dáng gọn gàng, làn da mịn màng, đôi mắt long lanh sáng ngời như thuở còn xuân xanh. Cuộc sống tích cực, vui vẻ sau